bạn ơi, các bạn có thấy căn nhà mặt tiền này đẹp không? Quá tuyệt vời đúng không ạ? Thiết kế rất là tuyệt vời đúng không? Đấy. Mình sẽ quay cận cảnh luôn nhé mọi người đây. Mọi người xem cận cảnh nhá, đó, đẹp chưa? Đây quay cận cảnh luôn này, góc chéo rất là đẹp. Hơi rung rung nữa. Hôm nay quên cái tripod ở nhà nên nó hơi rung mọi người. Đó, bây giờ mình đi leo xuống này. Quá đẹp. Mọi người nhớ nhấn đăng ký kênh Construction House nha, ủng hộ mình nha mọi người ơi. Cảm ơn mọi người đã xem video. Hy vọng video có một chút gì đó để cho lại mọi người học hỏi và lưu cái mẫu sản phẩm này để giúp mọi người sau này trang trí cái căn nhà cho mình nha, trang trí căn nhà mơ ước cho mình. Ban công được làm bằng sắt đúc nguyên khối cho mọi người. Đó. Cửa được làm bằng nhôm xin pha rất đẹp. Mặt tiền được đúc bằng xi măng và cát hết mọi người. Rất là đẹp mọi người nha, tuyệt vời đúng không ạ? Mình được cận cảnh góc diện luôn. Đấy, đẹp chưa? Nét chúc hơi bị rung tay. Rất là đẹp. Xe tải chạy qua rung quá. Xin cảm ơn mọi người đã theo dõi video này nhá. Mọi người nhấn đăng ký để cập nhật video mới nhất nha. Xin chân thành cảm ơn mọi người.